Rồi, chào tất cả quý vị các bạn đã trở lại với miền Tây Valley Food, và hôm nay mình xin được phép chia sẻ cái món ăn thơm ngon hấp dẫn của dân, nói chung là dân mình. Đây, rất là ngon quý vị, đó là món hột vịt rang me. Đó, cái hương hột vịt rang me á, thì cái nước sốt là phải chua chua ngọt ngọt hơi kẹo kẹo nữa quý vị. Đó, ăn kết hợp với một xíu này á, là các bạn thấy nè. Đó, kết hợp với đậu phộng nè, rau răm nè, nó sẽ tạo nên một cái hương vị rất là thơm ngon hấp dẫn mà khó mà cưỡng lại nha quý vị. Một lần ăn có thể là 3-4 hột là không có thấm thía gì luôn. Đó, thì cái cách thực hiện cái món mà hột vịt rang me như thế nào thì mời tất cả cô chú anh chị các bạn vào bếp để thực hiện cùng mình cái món này nha. Đó, một cái nguyên liệu rất là đơn giản và cơ bản luôn. Giờ mời tất cả quý vị các bạn sẽ làm một cái video ở bên ngoài. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho tất cả quý vị các bạn một cái món ăn rất là thơm ngon và đơn giản, đó là món hột vịt lộn rang me. Thì nguyên liệu cần những gì thì mình sẽ giới thiệu ở đây. Trước tiên thì mình cần đó là một chục hột vịt lộn nha quý vị. Đây hột vịt lộn mình mua là con vừa ăn. Các bạn nào thích con nhỏ con lớn gì á, lúc mà mình lựa thì mình kêu người ta lấy về mình ăn nó phù hợp hơn nha. Mình thì mình ít thích ăn những cái hột vịt lộn rồi là con vừa vừa thôi. Đó, nó vừa có mề vừa có con thì ăn nó sẽ rất là ngon. Ăn hột vịt lộn á quý vị thì không thể nào mà thiếu cái thành phần này là rau răm. Rau răm này ở ngoài vườn mình mới hái vô luôn nè quý vị. Thì thường mua hột vịt lộn người ta cũng cho luôn, nhưng mà tại nhà mình có trồng á thì mình mới hái vô, nó còn rất là tươi và ngon luôn quý vị. Đó, tiếp theo là về những cái gia vị để mình làm cái món hột vịt lộn rang me. Nên mình quay bên ngoài luôn nha quý vị, ngoài sân á, nên ánh sáng nó sẽ không có được ok lắm, quý vị thông cảm. Đó, đây trước tiên là quý vị chuẩn bị cho mình một tép tỏi nha. Đó, một tép tỏi và một trái ớt. Ớt thì quý vị có thể chọn ớt hiểm, hay là ớt này thì nó không cay lắm quý vị. Đó, thì các bé có thể ăn được. Về nước mắm thì quý vị chọn nước mắm nào mình yêu thích đó, tại vì hột vịt lộn rang me này nước mắm cũng quan trọng lắm. Đó, nước mắm này thì ở nhà nấu luôn. Đó, rồi tiếp theo nữa thì quý vị chuẩn bị cho mình đó là bột ngọt và đường. Đây, đường cát trắng. Và hột vịt lộn rang me thì không thể nào đó là thiếu me được. Me thì ở đây mình xài khoảng 100 gram me quý vị. Me này me chín luôn nè, mình chỉ cần xài thôi. Bây giờ mình bắt tay vào làm nha quý vị. Nè quý vị, hột vịt lộn chúng ta mua về á, thường á thì nó sẽ dính những cái phần như gì nè quý vị. Nó còn phân của vịt á, con vịt á. Đó, nên mình kỹ chút xíu rồi mình phải chà rửa lại. Mình rửa cho thật kỹ để mình luộc mình ăn của nó cũng mạnh miệng hơn nữa quý vị. Đó, thì cứ lần lượt quý vị cứ rửa cho sạch nha. Chúng ta dùng một miếng cọ gì nè, thì chúng ta rửa, chúng ta chà ở cái bề ngoài cái trứng vịt đó cho nó sạch. Rồi bây giờ ta rửa xong nè quý vị. Đó, người ta bỏ ra một cái gỗ riêng đi. Đó, còn bây giờ sẽ tiếp tục cái phần tiếp theo, đó là mình cũng rau. Đó, tiếp tục thì quý vị rửa 3 cái rau găm nha quý vị. Đó, cái phần rau găm này nè quý vị. Cái phần rau găm này ở ngoài mình mua về á thì mình rửa sơ qua với một xíu muối, vì sợ thuốc đổ quý vị, nó không mấy. Còn cái này là mình cắt ở trong vườn nên mình rửa bằng nước sạch lại là được rồi. Đó, nó rất là ngon. Ăn hột vịt lộn không thể thiếu cái này. Rồi xong. Rồi bây giờ mình sẽ để cho cái hột vịt lộn mình á, mình luộc nó ngon đó quý vị. Tại mình chia hai phần, một số thì mình rang que, còn mớ thì mình ăn luộc luôn. Nên để ngon đó quý vị luộc chung với trái dừa nha. Trái dừa nhỏ thôi cũng được nữa quý vị. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sử dụng trái dừa này để chúng ta luộc nữa. Rồi chúng ta sẽ đổ hết trái dừa vào nha quý vị. Đó, nếu dừa ít quá thì sử dụng 2 trái, không thì chúng ta có thể thêm một ít nước vô nha quý vị.
Nay do ở nhà còn con trái dừa quý vị nên chúng ta phải bổ sung nước vô nha quý vị, không có đi hái được nữa vì mình xài con trái với bổ sung nước vô. Rồi nước gì là được rồi, vừa đủ ngập trứng là được. Rồi giờ chúng ta bỏ hột vịt lộn vô nha quý vị. Rồi như vậy là chúng ta để chúng ta luộc nha quý vị. Bây giờ chúng ta sẽ để mà cái nước này nó sẽ mau sôi hơn, chúng ta sẽ bỏ vô một ít muối. Rồi giờ chúng ta sẽ đậy lại nha quý vị. Bây giờ mình trong lúc mà đợi trứng vịt nó sôi á, mình sẽ chuẩn bị cái phần nước cốt me. Đó, nước cốt me thì quý vị đổ cho mình vô khoảng hơn nửa chén nha. Nước này là nước hơi ấm ấm nha, hoặc nước lạnh nước đun sôi để hơi nguội nguội cũng được, được rồi quý vị. Đó, như là vậy là được. Thì sau đó chúng ta sẽ dầm nha quý vị, nó dầm ra. Đó, bây giờ chúng ta hãy dầm cho nó ra nước cốt me hết nha quý vị. Rồi chúng ta bỏ cái hạt nó luôn. Con gì vậy không biết. Me này mua để không gài cũng hơi lâu rồi, để trong tủ lạnh á, bữa nay nó con gì nó chẳng không biết nha. Các bạn mua me nên kỹ kỹ nha, để lâu quá cũng không tốt. Đó, bây giờ thấy nó thành nước cốt rồi nữa quý vị. Nãy mình quên giới thiệu với quý vị nữa, thì ăn kèm cái món hột vịt trộn rang me là không thể nào mà thiếu cái phần đậu phộng nha. Ở đây mình có khoảng 100g đậu phộng nữa, chút xíu mình sẽ rang luôn. Bây giờ chúng ta sẽ lượt cái phần hột me nha quý vị. Trong thời gian mà chúng ta đợi cái kia thì nồi nó chín thì mình cũng tranh thủ nha quý vị. Sau khi làm me xong rồi, nước cốt me xong rồi, mình cũng tranh thủ mình băm luôn, băm cái phần tỏi ớt luôn. Để lát chúng ta làm cái phần nước sốt me. Rồi bây giờ chúng ta đã luộc nó khoảng 12 phút rồi nè quý vị. Đó, bây giờ nó đã được rồi, hột vịt chân me chúng ta được rồi. Giờ chúng ta sẽ múc hết ra nha. Sau khi mà ấy thì chúng ta bắt cái chảo lên nha quý vị. Để mà đợi chảo nóng lên, chúng ta bỏ một xíu dầu vô. Bây giờ dầu đã nóng rồi, chúng ta sẽ bỏ cái phần tỏi ớt và chúng ta khử cho nó thơm là được nha quý vị. Nó vàng vàng thôi, vậy là được rồi đó. Giờ chúng ta sẽ cho khoảng 4 muỗng nước mắm vào. Bây giờ các bạn cho thêm 4 muỗng đường vào. Rồi chúng ta quậy đều lên. Đó, bây giờ nó rất là thơm quý vị. Đó. Rồi sau khi thấy nó sền sệt thì chúng ta cho hết cái phần nước cốt me vào nha quý vị. Rồi sau khi chúng ta cho vào thì các bạn cũng phải quậy đều nha, quậy đều tay luôn. Đó, bây giờ các bạn thấy nè, nó thành một cái hỗn hợp sền sệt rồi nè, rất là hấp dẫn. Nó sẽ mặn mặn, chua chua, ngọt ngọt, chúng ta ăn kèm với hột vịt lộn sẽ rất là ngon. Rồi bây giờ thì cái phần hột vịt lộn thì mình nghĩ nó cũng đã nguội rồi. Giờ mình sẽ đập nó ra nha quý vị.
Giờ cuối cùng chúng ta sẽ tiến hành cái công đoạn là lột mấy cái hột vịt lộn ra nha quý vị. Đó, mình luộc mà khoảng trên 10 phút á, hột vịt lộn mình nó chín đều hết rồi. Lột nó cũng rất là dễ quý vị. Quý vị lột mà chứ quý vị để cái nước luôn nha quý vị. Để cái nước ăn rất là bổ. Cái này á, nếu mà mình dùng hết luôn á, quý vị mà dùng hết khoảng 10 hột thì lột hết, còn không ấy thì chúng để ăn cái hột vịt mà chúng ta luộc trong nước dừa này nè, là cái nước hột vịt lộn mình nó rất là ngọt nha quý vị. Mùi rất là ngon nha quý vị. Hột vịt nè quý vị, xem vàng rất là ngon luôn, vàng ươm ha, hấp dẫn quá. Rồi cuối cùng cũng xong. Chúng ta sẽ tiến hành cái công đoạn tiếp theo, đó là các bạn hãy rang đậu phộng nha. Đậu phộng các bạn thích ăn nhiêu thì rang nhiêu, 100g mình nghĩ rang hết luôn đi, không ấy thì mình ăn sống nó cũng rất là ngon quý vị. Đậu phộng rang ăn rất là ngon. Mình để tí muối nè, rang vô lửa nhỏ nhỏ vừa vừa thôi nha. Mà bây giờ rang là Đó quý vị thấy nè, chúng ta rang chúng ta để mà lửa nhỏ nhỏ đó ha, để vô chút muối nữa. Chúng ta rang lên cái đậu phộng của mình nó rất là vàng và ngon nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bỏ hết cái phần hột vịt lộn mình vào với cái nước sốt me nha quý vị. Nước sốt me bây giờ mình bỏ luôn cái phần nước của cái trứng vịt á, để vào mình nấu chút xíu nữa luôn. Rồi giờ chúng ta cho rau găm lên trên nha, khi nào chúng ta ăn chúng ta cho lên cũng được nha quý vị. Hột vịt lộn không thể thiếu rau răm. Rồi và cuối cùng nữa là đậu phộng. Quý vị nhìn hấp dẫn không? Đó, rất là hấp dẫn luôn. Rồi ok nha quý vị.